Các bạn ơi, vậy là cô mùa xuân xinh đẹp đã tạm biệt chúng ta để nhường chỗ cho cô mùa hạ với những ánh nắng chói chang hòa trong hoa thơm và trái ngọt. Tháng năm về, hoa phượng nở đỏ rực, những cành bằng lăng tím ngát, tiếng ve râm ran gọi hè về. Các cô cậu học trò đang chạy đua cùng thời gian với biết bao cung bậc cảm xúc. Tháng năm về, toàn đảng, toàn quân và toàn dân ta đang hướng về kỷ niệm ngày sinh của Bác. Hình ảnh Bác Hồ kính yêu luôn ở trong trái tim của mỗi chúng ta. Người là cha, là bác, là anh. Nhân dịp kỷ niệm 132 năm ngày sinh của Bác Hồ kính yêu, chúng em là những học sinh khối 3, trường tiểu học Tùng Ảnh, kính dâng lên người khúc dân ca, người thầy giáo Nguyễn Tất Thành qua phần thể hiện của bạn Thảo My.